Chắc hẳn với các bạn đầu bếp hay những người chuyên set các bếp ăn cho các nhà hàng, khách sạn, trường học thì cũng không còn lạ lẫm gì với các hãng Sabro nữa, bởi đây là một trong những hãng nổi tiếng của Hàn Quốc chuyên về bếp thương mại. Sabro mở rộng ra toàn thế giới từ Trung Quốc đến Đông Nam Á. Với nhiều năm kinh nghiệm ở nước ngoài, Sabro đã xây dựng thiết kế sản phẩm độc đáo của họ để đáp ứng được nhiều loại điện khác nhau, năng lực điều kiện thời tiết để phù hợp với các nước. Sản phẩm của Sabro thuộc hàng chất lượng cao, được chứng nhận tiêu chuẩn quốc tế. Sản phẩm mà ngày hôm nay Roxy Việt Nam muốn giới thiệu đến với các bạn đó chính là chiếc máy rửa bát công nghiệp Sabro có mã số SPJ2001E do Hàn Quốc sản xuất. Sản phẩm có mã số SPJ2001E có kích thước theo chiều dài rộng cao là 1340 x 700 x 1400mm, sử dụng điện 3 pha, nguồn điện 380V, tần số 50Hz, sức chứa là 150 giá một giờ, chu trình thời gian là từ 1 đến 1,4 m một phút. Có thể thấy rằng chiếc máy rửa bát được sản xuất và thiết kế theo kiểu dáng rất là hiện đại, sang trọng, tính thẩm mỹ cao, phù hợp với bất kỳ một không gian nào. Với chiếc máy do Sabro sản xuất thì công việc này sẽ trở nên tiện lợi và dễ dàng hơn rất nhiều. Nếu như trước đây với kỹ năng thủ công thì chúng ta phải mất khá nhiều thời gian để thực hiện, giờ đây chỉ trong vài phút là bạn có thể hoàn thành xong công việc của mình rồi. Bơm có công suất là 1.2 HP, vòng quay 2823 RPM. Bơm có công suất là 3.0 HP, vòng quay là 3450 RPM. Máy tiêu hao nhiên liệu có độ bền cao quả thực là một sự lựa chọn hàng đầu cho các chủ đầu tư. Không chỉ sản phẩm đạt chất lượng hàng đầu thế giới mà nó còn nằm ở việc sử dụng thao tác rất là đơn giản. Các bạn có nhu cầu tư vấn hay muốn sở hữu cho mình một chiếc máy rửa bát công nghiệp thì hãy liên hệ với chúng tôi theo số điện thoại bên dưới nhé. Xin chào tất cả các khách hàng và các bạn quan tâm đến chuyên trang của Roxy Việt Nam. Hôm nay chúng tôi sẽ giới thiệu với các bạn về những người bạn hàng, đối tác lâu năm của chúng tôi. Họ là hãng sản xuất và cung cấp bếp thương mại nổi tiếng hàng đầu quốc tế. Và ở chuyên đề này, Roxy Việt Nam xin trân trọng gửi tới quý khách hàng thông tin về hãng sản xuất và cung cấp bếp thương mại, một trong những tập đoàn danh tiếng hàng đầu đến từ Hàn Quốc. Chắc hẳn với các bạn đầu bếp hay những người chuyên set up các bếp ăn cho nhà hàng, khách sạn, trường học thì cũng không còn lạ lẫm gì với hãng Sabro nữa, bởi đây là một trong những hãng nổi tiếng của Hàn Quốc chuyên về bếp thương mại. Sabro mở rộng ra toàn thế giới từ Trung Quốc đến Đông Nam Á. Sản phẩm của Sabro thuộc hàng chất lượng cao, được chứng nhận tiêu chuẩn quốc tế. Sabro là một trong những công ty hàng đầu tại Hàn Quốc trong lĩnh vực bếp thương mại. Nhà máy của Sabro có công nghệ sản xuất máy móc công nghiệp tiên tiến với dây chuyền hiện đại, với uy tín nhiều năm trong lĩnh vực xuất nhập khẩu và phân phối các mặt hàng công nghiệp trên toàn thế giới. Tập đoàn kinh doanh đa ngành chuyên xuất nhập khẩu hàng hóa, Roxy đã nhận được sự cho phép của Sabro phân phối và phát triển thương mại và là đại diện cho Sabro tại thị trường Việt Nam. Dưới đây là một số thông tin về Sabro mà chúng tôi muốn giới thiệu đến với quý khách hàng. Sabro chất lượng hàng ngày. Sabro đang là nhà sản xuất và cung cấp bếp thương mại đặt tại Hàn Quốc. Sản phẩm của Sabro có mặt và được tin dùng trên nhiều thế giới, đặc biệt là tại Việt Nam. Một số dòng sản phẩm của Sabro đã và đang chiếm được cảm tình từ phía người tiêu dùng Việt Nam. Nhờ vào việc chất lượng vô cùng tốt, là nhà phân phối thiết bị chế biến thực phẩm số 1 tại Việt Nam, Roxy đã dành được nhiều thời gian và tâm huyết để có thể đem về những sản phẩm nhập khẩu nguyên chiếc từ Hàn Quốc của Sabro về Việt Nam tiếp cận với người tiêu dùng. Kinh nghiệm, chất lượng, hiệu suất, độ tin cậy, những điểm mạnh của các sản phẩm Sabro. Sabro là người bạn đồng hành với sự thành công của khách hàng, kiểu dáng đơn giản, công nghệ cải tiến đi cùng với những nghiên cứu không ngừng nghỉ của những chuyên gia hàng đầu trên thế giới, có khả năng đáp ứng nhu cầu cho các khu nhà hàng, dịch vụ ăn uống. Sabro cung cấp hàng loạt các sản phẩm đáp ứng yêu cầu của những người tiêu dùng khó tính nhất.
Với hệ thống máy móc hoạt động một cách chuyên nghiệp, luôn dẫn đầu về hiệu suất hoạt động cũng như bảo vệ môi trường, Sapro luôn chú trọng về thiết kế để làm nổi bật lên sự phát triển công nghệ sản phẩm mà không ảnh hưởng đến chất lượng của sản phẩm. Hiện nay, Rossi đang là đại diện thương mại chuyên nghiệp cho Sapro tại Việt Nam. Chúng tôi đã cùng với Sapro tham gia và cung cấp thiết bị chế biến thực phẩm cho các dự án hàng đầu tại Việt Nam. Và sau đây, Rossi Việt Nam xin trân trọng gửi tới quý khách hàng một số hình ảnh về Sapro. Các bạn có thể thấy rằng để cho ra đời những sản phẩm tốt nhất, chất lượng nhất hàng đầu thế giới, mang hàng đầu kỹ thuật cao, tập đoàn Sapro đã phải có những nhà máy to lớn hiện đại cùng với dây chuyền sản xuất chất lượng cũng như đội ngũ chuyên gia kỹ thuật lành nghề. Với những kinh nghiệm trong nhiều năm hoạt động của Sapro đã được phát triển thông qua một con đường quy hoạch nhằm mục đích sản xuất máy và xây dựng kỹ thuật máy móc với độ chính xác cao, vật liệu sản xuất đạt tiêu chuẩn chất lượng. Sapro ngày nay là một nhà lãnh đạo trong việc sản xuất các thiết bị. Đối với mỗi lĩnh vực, Sapro luôn tạo ra cho từng loại máy móc công nghệ cao với từng phụ kiện được thiết kế đặc biệt cho từng nhu cầu cụ thể. Sapro được xây dựng máy móc tiên tiến theo quy chuẩn nhằm vào các nhà hàng, khách sạn, nhà ăn, siêu thị. Sức mạnh của Sapro đó là luôn sẵn sàng phục vụ cho quý khách hàng các loại máy đa dạng tùy thuộc vào cách sử dụng, như là máy rửa bát công nghiệp với nhiều kích cỡ và tính năng khác nhau. Những tính năng này cho phép quý khách hàng lựa chọn từ 1 đến hàng loạt các sản phẩm khác nhau. Tất cả được xây dựng với chất lượng, uy tín cao, phù hợp với mọi hoàn cảnh cho bất kỳ lĩnh vực hoạt động nào. Các bạn có thể thấy rằng chiếc máy rửa bát được sản xuất và thiết kế theo kiểu dáng rất là hiện đại, sang trọng, tính thẩm mỹ cao, phù hợp với bất kỳ một không gian nào. Với chiếc máy do Sapro sản xuất thì công việc này sẽ trở nên tiện lợi và dễ dàng hơn rất nhiều. Nếu như trước đây với kỹ năng thủ công thì chúng ta phải mất khá nhiều thời gian để thực hiện, giờ đây chỉ trong vài phút là bạn có thể hoàn thành xong công việc của mình rồi. Hiện nay Rossi đang là đại diện thương mại chuyên nghiệp cho Sapro tại Việt Nam. Chúng tôi đã và đang cùng Sapro tham gia cung cấp máy rửa bát công nghiệp cho rất nhiều dự án hàng đầu tại Việt Nam. Chúng tôi đã nhận được giấy ủy quyền của Sapro để có thể phát triển sản phẩm tại Việt Nam. Dưới đây là dòng máy rửa bát công nghiệp sản phẩm tiêu biểu của Sapro. Máy rửa bát xuất xứ Hàn Quốc có kiểu dáng nhỏ gọn, tiết kiệm không gian, dễ dàng sử dụng và lắp đặt. Hệ thống rửa thống nhất được trang bị và lắp đặt cùng với các bàn rửa, làm sạch nhanh chóng khối lượng bát đĩa bởi công nghệ phun nước nóng và tạo vòng xoáy. Hệ thống khóa an toàn giúp an tâm cho người sử dụng khi vận hành. Nếu công ty của bạn là một nhà hàng, khách sạn, khu nghỉ dưỡng, các bạn hãy chọn Sapro cho công việc của mình như một quyết định khôn ngoan nhất. Với chất lượng đẳng cấp cao, hàng hóa được nhập khẩu nguyên chiếc đến từ Hàn Quốc, Rossi khẳng định sẽ đem lại cho quý khách hàng sự lựa chọn cao cấp, hàng đầu trong lĩnh vực thiết bị chế biến thực phẩm. Hãy nhấc máy gọi ngay cho chúng tôi để có thể tư vấn hay biết thêm những các thông tin về hãng Sapro nhé. Rossi Việt Nam, nhà phân phối máy chế biến thực phẩm số 1 tại Việt Nam. Chúng tôi luôn có mối quan hệ hợp tác thân thiết với hơn 150 công ty và tập đoàn chuyên chế biến thực phẩm đến từ nhiều quốc gia trên thế giới. Phương châm làm việc của chúng tôi đó chính là luôn tìm tòi những tinh túy của ngành chế biến thực phẩm, đem lại những giá trị công việc của quý vị, giải phóng nhân sự, tiết kiệm chi phí, nâng cao hiệu quả, khơi nguồn đam mê và kiến tạo sự thành công. Cảm ơn quý khách hàng đã quan tâm đến các sản phẩm
và dịch vụ của Rossi Việt Nam nói chung và cũng như các sản phẩm của Sapro nói riêng. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng chúng tôi tìm hiểu về Sapro, một trong những tập đoàn hàng đầu tại Hàn Quốc trong lĩnh vực sản xuất và cung cấp bếp thương mại. Các bạn hãy like và subscribe channel của Rossi Việt Nam nếu thấy hay nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong chủ đề sắp tới. Rồi video về sản phẩm của các công việc nhà bếp rất hiệu quả và tiện lợi. Để tìm hiểu thêm về các dòng sản phẩm khác cũng như tự ý kiến đóng góp, xin mời các bạn hãy comment phía dưới để chúng tôi có thể liên lạc với các bạn nhé. Để sở hữu sản phẩm tiện lợi này, bạn có thể liên lạc với Rossi Việt Nam qua hotline 0912 863 364 hoặc truy cập website rossi.vietnam để được tư vấn cụ thể hơn nhé. Đặc biệt là hãy theo dõi và nhấn like để chúng tôi có thể thêm động lực phát triển kênh ngày càng thú vị hơn. Hẹn gặp lại các bạn trong video sắp tới. Chúc các bạn làm việc hiệu quả. Xin chào.